send the text. I won't be here on Friday. And then I come back on Saturday. Because I have to take care of Fridays. So that's what I did for Wednesday. If you're around, you'll be a free time. He may look really different. She knows what he's doing. Yeah, I hope we got some new clothes. So it's pants so wash. Yeah, really. It's like, yes. Really, nothing wrong with that. Oh yeah, it's hard to carry that. Yeah. So where have you gone? I was in Southeast Asia. Wow. Yeah, so I did like Myanmar, Thailand. Wow. Did you teach or? Yeah, I taught in Japan 2 weeks, and then like I left, and then I traveled for like 7 weeks. Wow. Yeah, my husband and I, we lived in Japan for like 9 or 10 months, and it was great. Yeah. I really enjoyed that. My husband worked for Tokyo Disneyland. Oh, really? Yeah, so he was involved with building it. Well, it's owned, actually, you don't hear about it here because it's actually owned by a Japanese company. So they don't publicize it. Yeah. But all the other ones, like the one in Hong Kong, Shanghai, they publicize because Disney themselves. Yeah. And in Paris. And, of course, Florida. Yeah. It's a big conglomerate. Oh, maybe there's some problem with the treatments. Those are their babies. It's so funny because my husband worked for, he just retired, so he worked for Disney for 33 years. And they always call Mickey Mouse, they call him the mouse. Yeah, like he's the boss. It's really funny. Oswald, yeah. Yeah, it's cool. I like Oswald. Yeah. The old mouse, the original Mickey? Yeah, it was first Oswald and then it became Mickey. Yeah, and he looks different. He's got big, long, floppy ears. Yeah. And I like him. The black and white one, right? The black and white one. Like before his cartoons were black and white. Yeah, oh yeah. Maybe color back. Yeah. Yeah, it's good, yeah.
Yeah, it's huge. And then they own ESPN and ABC. You know, it's huge. You know, Jimmy and Peter, they come here. Peter's the tall Caucasian. He's married to Jenny, who's Korean. Okay, so Peter works for Disney now. Disney, something like that. And that makes work for you too. Yeah, so he knows how to overdo this. So we're probably trying to do stuff here for the time. It's great having a professional. Well, this wasn't the guy who came last week. I thought it was too. Like, so Is this the guy who came last week? Or is it Good evening, everyone. Chakivi. Tonight we continue discussing the guiding principles that my master taught all of us, his disciples, students of his lineage. Tối nay mình tiếp tục nói bàn về những cái tông chỉ mà Ngài Tương Hóa dạy cho những cái đệ tử của Ngài ở đời sau và những cái đời sau. Just to review a little bit for those who are new, ôn lại một tí. The concept here is conditions, mình bàn về cái duyên. And we as his disciples are taught not to climb on conditions. Đệ tử thì không nên, của Ngài Tiến Hóa đấy, thì không nên phàn duyên. Climb on condition meaning that you take advantage of conditions are good to you, favorable to you, and you try to gain more benefits out of it. So you climb on top of these favorable conditions to you. Cái phan duyên có nghĩa là khi mà cái duyên nó tốt đó, thì mình lợi dụng nó để mình có thể được nhiều cái lợi hơn nữa. Okay. Second thing is that we're not supposed to beg for conditions, in particular beg for food, even though when we're starving to death.
Okay. Thứ nhì, chúng tôi được dạy là không nên được cầu, tham cầu. Nhất là ngay khi mà mình bị đói khát, sắp chết tới nơi đó, cũng không xin xỏ miếng ăn, một miếng nước. Okay. These are very fundamental, basic needs of human beings. When you freeze to death, you are starving to death, and you are so poor, you're so destitute that it hurts. Have you ever been so poor that it really hurts? Cái trường hợp thứ ba là khi chúng ta ngay đến lúc mà nghèo, khổ đến độ đau đớn luôn rồi đó. Okay? We're not supposed to seek conditions, meaning that we seek favors from people that we didn't have affinities with, we didn't know before. Cầu duyên có nghĩa là những cái người mà trước giờ mình không quen biết, mình không có cái dây, cái liên hệ gì hết đó, mình tới mình xin xỏ người ta. Okay. So that's those are the three basic principles that my master taught us. Đó là ba cái đại tông chỉ mà ngài Tiến Hóa dạy. He's talked about not climbing conditions, not creating, not begging for help when we're in trouble, and not creating, seeking good things from others, from strangers. Okay. Tức Ngài dạy, đại khái Ngài dạy rằng mình không nên lợi dụng cái duyên tốt của người ta trong quá khứ, hoặc là khi mà mình cần sự giúp đỡ mình xin xỏ người ta. Và thứ ba là mình khi mà mình không có cái sự liên hệ với người ta, người dân nước lạ, mình tới mình tạo cái duyên người ta. Yeah. All right. Any questions about that? Yes. Yes. We're talking about this is for his first of all, this is the guiding principles for his left form people. Đây là những cái tông chỉ mà cho những người đệ tử xuất gia của ngài Thiền Hóa. Does it apply to left form people? Nó có liên hệ tới người tài gia là không? Is it applicable to lay people? Nó có thể áp dụng cho người tài gia là không? She seems to be of the same agreement with Shana. So he says, if you lay person and you don't climb on conditions, how are you going to help others? Còn có nói là nếu như mà người tại gia mà không phan duyên thì sao giúp người khác được? What do you think? For example, you go buy a house and then you think it's overpriced, you negotiate. No, climbing condition here meaning that they treat you favorably already, and you ask for more. You climb on top of that. You leap. You use that, and you increase more. You demand more on top of what? You get more of the favors you've been extended to you. Cái phan duyên nghĩa là người ta tử tế người ta có cái duyên tốt với mình thì mình lợi dụng cái duyên đó mình tạo thêm cái lợi cho mình nữa. So they're favorably predisposed towards us. Now we use it to create more benefits to ourselves. We benefit from it. That's what climbing a condition means. Phan duyên là như vậy. Now shouldn't a lay person does it apply to a lay person? Cái người tài gia có lý là không có lý? Có lý không có lý? Yes. Well, I would say the first
some kind of different kind of, you're trying to like cooperate with that different story. But for normal, normal person, like whether you're gonna take advantage and do a lot more, it does have a lot of confusion. You know, like you could be like meeting somebody who's rich, you know, a family member, an uncle, and then you're like, oh, you should get more money from an uncle. And that actually happened a lot. What happened to you? What happened to you? What happened? I'm just asking you. What happened to you recently? Me? Yes. Not sure what you were going to. Okay, never mind. You were saying? Cái phan duyên nghĩa là sao? How does it apply to a lay person, not the climate conditions? Okay? Okay. Give an example of a lay person that would climb on conditions. Can you give me an example? You see, the mistakes you make, you're too theoretical. It's best in these cases to give specific examples of your life. Tức là nói cái pháp này, mình mà cái gì nói mà mình nói mà lý thuyết quá đó, nó khó mà hiểu lắm, khó mà giảng nghĩa lắm. Dễ nhất là nói cái trường hợp mình đó, mình phan duyên là sao? Trường hợp mình như vậy đó. Okay? In your personal life. What would you consider? Would you consider to be climbing on conditions? And whether it's a good thing for you or not. Thành cái pháp này mình nói lúc mà giảng pháp, when you explain the Buddha Dharma, and I don't profess to know how to explain the Buddha Dharma, but you explain the Buddha Dharma to a Catholic, and so you need to be very specific. You cannot say generalities. You have to say specific things that are appropriate to the Catholics. Mình nói cái pháp phải nghe cái pháp nó áp dụng cho cái người nghe, chứ không thể nói cái pháp nó áp dụng cho người da trắng mà pháp, chứ không phải là người da vàng. Okay? Yes. Anyone? Can you give me specific examples in your life that where you would consider that to be climbing on conditions? Cho thầy cái ví dụ đi. Phan duyên của cuộc đời mình là cái gì? Người tài gia đó. Ví dụ như là mình đang làm, có một chuyện đó, gia đình có cái chuyện người bệnh như vậy đó. Thì cái ông provider cho mình nghĩ là 4 ngày, 3 ngày vậy đó, đi tỉnh nào thăm với bà con. Ra là mình đi ra rồi lát mình gửi vô, thì tôi cần quẹo qua đó thăm người kia 2 ngày nữa. Rồi tôi sẽ về chỗ nào tôi làm thăm người bệnh gì đó. Nó tỏ ra mình rất là đòi hỏi, tham bắt người ta hy sinh nhiều mà. Ai gặp mình biết gì người ta cũng sợ, người tham lắm. So Master Hsuan to give example. Let's say you have some 3 days off. Okay, thì nó ví dụ mình đã làm việc, người ta cho mình nghỉ được 3 ngày, and then you see that the boss is favorably predisposed towards you. You ask for a 4th day, a 5th day. Okay, even though you don't have any more any more days left. Ở đâu nói là tại vì so you know that the boss likes you, so you say, you know, it's no big deal. I'm entitled to 3 days off, but I know the boss likes me. Therefore, if I get for 4 or 5 days, I'm sure he squeeze it in. I mean, it's no big deal to him. Ông biết là ông nói là 3 ngày là cái ngày nghỉ của mình rồi, là đương nhiên mình có quyền rồi. Để cái ông sếp mà ông thích mình, thành mình có thể xin ngày thứ 4, ngày thứ 5, thì đâu khó khăn gì đâu. Ông vẫn làm được như thường. He likes me, so he's gonna do it. It's no big deal. Mình vẫn xin xỏ một cách dễ dàng như thường. Okay? Is that climate condition? Yes, that is. Đó, đúng không? Đó là phan duyên, đúng chưa? Is that a good thing to do? Is that beneficial to you? Nó lợi cho mình là không lợi cho mình? Theo con đi dạo một thành thị là không 20 mấy năm, thì con thấy Hòa thượng cho 3 cái điều kiện này đó, là con thấy rõ ràng. Mình đi dạo một thành đó, những sư cô, những thầy không bao giờ mình tiếp xúc, mà không bao giờ đi gặp gì đó. Giống ngài không biết tôi người này không biết tôi không biết tôi, không
không có một cái gặp người ta mình chào hỏi một cái là cũng có một cái ấy. Rồi nói về cái quá duyên đó, thì con thấy là dòng thành đó, thì cái quá duyên là không bao giờ có, mà tới cái cầu duyên đó, thì cái cầu duyên thì con biết như vậy nè, giống mình đi dọn thành đó, mình thấy ở trong nhà bếp không có đồ ăn không gì, cũng không có ai mà nói, tự mà Phật tử đi thấy, Phật tử phát tâm mua tới để cho, rồi mà có không ở trong nhà bếp đó thì mấy sư cô ngày xưa thầy nấu bếp không, thì có không có cũng vậy thôi, có cái gì cho người ta cúng cái gì thì ăn cái nấy. Khi mình đi đó, ủa sao mà nhà bếp không có hột muối, không có nước đường, rồi đổ cải lên để ăn thôi à, thì cũng đúng là để ăn. Rồi cái người đó Phật tử đi thấy biết như vậy, mà mốt muối đi xì dầu lên thì người ta để xài thôi. Và cái đó là không có quá gì với không có cầu gì, mà quá gì với cái cầu gì ở trên là cái bằng cái gì? Phan duyên. Phan duyên. Phan duyên là mình thấy rất là cô đơn. Giống mình lên trển đi thấy Phật tử tới giờ không có bao giờ mà một người Phật tử mà đứng nói chuyện với một vị sư cô chào hỏi cũng không có luôn. Mạnh ai nấy mặt quanh mặt, mạnh ai nấy đi thôi. Đúng, đúng. Nhưng điều cái người Phật tử có nên làm chuyện này là không? Hay là người xuất gia thầy đồng ý rồi, xuất gia phải làm như vậy. Nó hay chỗ nào đó thầy không biết nữa. Nhưng điều cái người tại gia làm được là không? Nếu cái Ngài Thiên Hóa dạy cái này nếu chỉ dạy những người xuất gia không, tại sao chúng tôi bắt cái vị tụng khi mà tại gia xuất gia đều được cùng một lúc? The clue is that if it's only for left form people, why would he make us recite during the ceremony, morning ceremony, evening ceremony, both left form people and lay people recite it together? Tại gia xuất gia đều cô tụng như vậy. It means that, right, the clue right there is also applies to lay people as well. Thì quý vị cho quý vị thấy, người khiến người tại gia mà tụng này có nghĩa là cũng áp dụng người tại gia nữa. Tại sao người tại gia nên làm như vậy? Why the lay people should also do that? Let me change the subject a little bit for you. Why should lay people do that? Do this. You don't climb on conditions. You don't beg. You don't create new conditions. Okay? Mình không có phan duyên, mình không cầu duyên, mình không hóa duyên. Tại sao như vậy? Why is it? Why should that also apply to lay people? Tại sao người tại gia cũng nên như vậy luôn nữa? Tại sao? You say you preserve your integrity, your dignity. Bảo vệ cái tư cách mình, cái nhân phẩm của mình, cái tự trọng của mình. Okay, this is basic, fundamental comportment, fundamental value system. Cái này là cái mà căn bản nhất, cái giá trị, cái nhân phẩm mà căn bản nhất của con người. Cái nhân phẩm là sao? What is a human being about? What is a human being about? Con người là sao? That's what he's talking about. Do not climb on conditions. Do not create conditions. Do not seek conditions. Đừng có phan duyên, đừng hóa duyên, đừng có cầu duyên. Đó là cái nhân phẩm của người. That is the core human value system. Đây là cái căn bản của cái nhân phẩm của con người. You're not talking about virtue yet. Khoan nói chuyện đạo đức đó. Mình nói chỉ con người phải như vậy. As a human being, we should be like that. Agree, disagree. Quý đồng ý hay không đồng ý? Yes or no? Why? Tại sao? Why would a lay person not climb a condition? Tại sao một cái người tại gia mà không phan duyên? Tại sao người tại gia không hóa duyên? Tại sao người tại gia không cầu duyên? Why shouldn't a lay person not climb a conditions, not create conditions, not seek conditions, not beg? Tại sao như vậy? Why is it fundamental
to the core value system of a human being. Người ta cũng như mình đòi hỏi người ta quá đáng về mà phục vụ cho mình. Yes? Oh, Master, because to do those things would be to take advantage of others. Okay. What's wrong with taking advantage of others? You don't, others will. Mình không lợi dụng người khác thì người khác sẽ lợi dụng người kia. Right? Why not? I mean, you don't take it, others will. Không lấy á, you don't pick up the apple, someone else will pick it up. The birds will eat it. Mà không ai mà hái cái trái bom thì con chim sẽ tới nó ăn trái bom. Every year we have this tree back there. That's cái cây gì đó, cái cây gì phía sau này nè. No, cây mà có con cam đó. What is that called? Not mango. Lô quạt. Cái cây bậc mà cam mà nó ấy. Cái năm nào mà bắt đầu nó chín một cái, bắt đầu cái màu nó màu cam, nó đổi màu cam là nó có đầy đường, nó ngọt rồi, cái chim tới nó ăn hết. Every year, okay. As soon as that loquat becomes orange, meaning it's ripe, it's very sweet. If you wait a half a day longer, then the birds will come and eat it off the trees. Okay. Vàng nó chưa ăn nữa, ngọt nữa. Yes. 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 What is wrong with just climbing on condition? Let's say that people are good to you already. Why not take advantage of it? Tại sao người ta tử tế mình? Tại sao mình không có lợi dụng đó? Because if you take advantage of it, you bring home more salary, more money for your family. Mình lợi dụng thì gia đình mình nó được hưởng cái lợi. Tại sao mình làm? Why don't you do that? I ask you, very simple question, okay? Why don't we, as a lay person, given the favorable treatment from your boss, for example, climb on that, take advantage of that, so that you get a raise, get an increase in salary, of promotion, whatever, so that now you bring more home. Tại sao ông sếp mình thương thích mình rồi, tại sao mình không có lợi dụng để mình đem nhiều cái lợi về cho gia đình mình hơn? Why not? Yes. Huh? What's wrong with greed? Greed is good. How can you make profit without greed? Tại sao tham lam mà không tham lam mà sao mình tiến bộ đó? Mà sao mà mình tiến bộ đó? Look at that. We are greedy to improve our samadhi power. Mình không phải mình tham mà muốn cái định lực mình cao hơn hay là không? Yes or no? Có là không? Yes. Venerable Sangwok, aren't you greedy to have more samadhi power? Yes. Shame on you. Hỏi sư cô có muốn định lực cao hơn? Cô không muốn. This is terrible. Không thể nào gặp được chuyến đi về tôi gọi về tôi nói là cho tôi nghỉ thêm một tuần nữa, tôi không ăn lương, tôi không cần lĩnh lương,
Thì bên đây nó ok, đi về nó làm luôn cho mình luôn trong tuần lễ đó. Xong kỳ tuần sau đó là tới Thiền hết. Bây giờ mở miệng nói sao? Thì cho tôi thêm tuần nữa sao? Tôi nghĩ luôn. Không làm. Chẳng hạn nghĩ luôn, nhưng không mở miệng nói là xin về làm tiếp. Tại vì mình lợi dụng người ta. Mình làm cái điều đó, mình apply medicine rồi mình lợi dụng người ta. Anyone else? Yes, sir. I don't think it's wrong if you want to progress yourself. You see what I'm saying? For example, if you work for a boss and you want to raise, you can be working for that company for several years or a year or whatever. Yeah. And then you could, I don't see anything wrong to ask your boss, hey boss, can I have a raise because I've been doing this job. Your boss will say either yes or no. You just yes or no answer. So if you, I feel that if your boss says no, you should not beg because you should not never humiliate yourself. You say, my wife will leave me if you don't give me promotion. Yes, that's too much. That's too much. Okay. My girlfriend will not marry me if you don't give me a promotion. Okay? You don't do that. It's okay. It's okay. Okay. To get a promotion, but not to get a raise. You're not saying no, there's nothing else you can do. You just do your work. What you're supposed to do, or get a new job that pays you better. Or become your own boss. Okay, there you go. You all understand, but you have a hard time explaining it. See, you like these things, right? Inside, you say, wow, it sounds good, right? Thì vì thế, cái tâm mình nghe, mình thấy nó có lý, mình thích. Yes, you like it, right? How many people have you seen who are like that? Let me ask you. Thầy hỏi quý vị, thầy gặp biết bao nhiêu người mà được như vậy? Left home people, anyone, I don't care. Have you met anyone who doesn't climb a condition, does not bake, does bake meaning that create conditions and seeking conditions? Cầu duyên, hóa duyên với phàn duyên. How many people have you seen like that? Really? Yes. I'm like that. What is your name again? That is called climbing on conditions. Okay. There aren't many people like this because they lack wisdom. Ít người được như vậy tại tao không có cái trí huệ. This is the description of someone, not just the integrity, but actually someone who has wisdom. Thành cái này á, là không phải chỉ nói về nhân phẩm không, mà nói về cái người có trí huệ làm những chuyện như vậy được. They can do this because they have wisdom. Okay? If you tell me that for me to try to get a promotion from my boss is an act of wisdom, but definitely go for it. Nếu như cái vị nói mà tôi nịnh bợ ông sếp của tôi để mà tôi được thăng chức, được thăng lương với tiến chức đó, tăng lương với tiến chức đó, thăng chức đó, mà đó là một cái hành động do cái trí huệ của tôi đó, thì nên làm. You agree with me or not? If you do that out of wisdom, absolutely, I would go for it. If you do it out of greed, of selfishness, then you are not a very good person. You're not an unremarkable person. Ngược lại, nếu quý vị làm những cái chuyện này phan duyên, hóa duyên, cầu duyên mà vì cái lòng tham hoặc là vì cái ích kỷ đó, thì cái đó là cái vị là người rất là bình thường, người tầm thường. Mình nó khác như người khác. It's just like just everyone else. Yes or no? Đồng ý hay không đồng ý? Yeah? Chào.
quyết định là những người có trí huệ chỉ có 2 người nghe được. You know, I'm proud to paraphrase her. Thì nói theo cái ý của cô nói đó. You know, a normal person, an educated person, a smart person. Nói một cách mà thành thật mà nói, cái người mà có hiểu biết, có học thức đó. They will look at I will not climb on condition. Nó mình không nên phan duyên. They laugh at you. Say, you have to be stupid. What's wrong with you? Người ta mà nghe nói mình không phan duyên, ta cười ngất, ta nói trời ơi xong ông khùng cái nơi này. Không phan duyên sao mà sống được? How can you not climb on conditions? Are you stupid or something? Ngốc đến độ như vậy hả? Cái cơ hội nó tới mà không chụp. I mean, the opportunity comes, you're not going to seize it? Huh? Take advantage of it? Có cơ hội mà không chụp, không cầu lợi thì nó đi ngược lại cuộc sống này thôi. Okay? But why would you not climb on conditions? You don't need to climb on conditions. Không cần phải phan duyên. That's the whole point. Phan duyên làm cái gì? Okay? What's better than climbing on condition? Không phan duyên, cái gì nó hay hơn phan duyên? Instead of climbing on conditions, why don't you work harder? Thay vì mình phan duyên, mình cầu lợi, tại sao mình làm việc hay hơn, giỏi hơn, dốc sức làm việc nhiều hơn? Huh? Okay. Why don't you work harder? Why don't you put in more hours? Why don't you be more creative? Why don't you increase your performance? Isn't it better than trying to kiss up to the boss and try to gain some advantages? Thay vì mình nịnh bợ ông sếp mình lợi dụng mình nịnh bợ ông thầy mình, or you kiss up to your teacher so that you get more favors. Okay? Why don't you just sit longer, 3-5 hours? Thay vì mình nịnh bợ ông thầy mà mình ngồi lâu hơn tí, ngồi 3 tiếng đồng hồ, 5 tiếng đồng hồ. Maybe you fast 18 days, hay mình nhịn đói 18 ngày. You know? Why don't you do that? You get a lot more out of it than to climb on conditions. To climb on conditions is an inferior approach to gaining more benefits. Mình phan duyên đó, là một cái phương pháp mà cầu lợi đó, tìm cái lợi đó, nó không có phải là hay. Đồng ý không đồng ý? Mình muốn tăng lương, mình muốn thăng quan tiến chức thì mình làm việc giỏi hơn. Mình đóng góp nhiều hơn thì tự động mình sẽ thăng quan tiến chức. Tham cầu làm cái gì? Mình tham cầu, mình chạy đó, mình nịnh bợ người ta, mình léo phan duyên thì đâu có nghĩa mình leo đó, đâu có nghĩa mình ở lại đâu. You see, you have to remember the basis of our society is a society of meritocracy. You may, because the fact you kiss up to your boss and you get a promotion, for example. But how long are you going to stay there if you cannot perform? Ông boss, ông sếp, ông thương mình, ông thích mình, thành ra ông kéo mình lên. Nên mình không đủ sức mà giữ cái chỗ, cái địa vị mình đó. Thì sao mà ở đó lâu được? Mình phải tuột xuống lại nhé. See? So it's not advisable to take advantage of the situation. Just instead of doing that, deliver a better performance. That's a much better way than climbing on conditions. Agree, disagree? Quý vị đồng ý không? Why would people stoop? Why would you stoop to trying to kiss up and trying to climb a condition when you should be fundamentally be performing better as a person, as a contributing member
of the organization of society. Tại sao mình phải phan duyên làm cái gì? Trong lúc đó mình, cái bổn phận con người á, thì mình nên đóng góp nhiều hơn cho cái cơ quan, cái việc làm của mình, đóng góp nhiều hơn cho cộng đồng của mình. Tự động nhá, bán nhiều, sell more, đúng không? Bây giờ mình thành tâm mình lại Phật đi, Phật nó lên giúp cho mình, rồi mình cứ lười biếng hoài, cứ ngồi ở đó mà ngáp lên ngáp xuống, ông Phật cũng đâu có cho cái gì đâu. Okay. Number 2 is about Hua Yuan, Hua Yuan, not begging, meaning he's talking about you starving to death and you don't beg for food, you don't beg for drinks. Đây phần thứ nhì ngài nói đó là Hóa duyên, có nghĩa là khi mà quý vị nhất là quý vị khi mà đói khát, chết khát, chết đói tới nơi cũng không xin đồ ăn, không xin đồ uống. Okay. What does it mean? Nghĩa là sao? Why would you do that? Tại sao mà làm như vậy? Because you lose your dignity. Cái này là mất cái tư cách của mình. Tại sao mình xin xỏ, ta làm cái gì? Why would you beg? People give to you because you deserve it, not because you beg them. Wouldn't you rather people give to you because you deserve to be given to, instead of because people feel that you are such a loser and say, okay, here's $1. Go buy yourself something. Where's your pride? Where's your self-respect? Tại sao mình xin xỏ gì lúc mình sắp chết đói tới nơi chết khát tới nơi xin xỏ làm cái gì? Chẳng thà mình chết đói chết khát còn hơn là mình đi xin xỏ người ta. Người ta cho mình là tại người ta nghĩ là mình xứng đáng, người ta mới cho mình. Chứ đợi tới mình năn nỉ, thấy người ta thương hại, thấy người ta tội, người ta cảm thấy mình tội nghiệp, người ta mới cho mình. Cái đó là mình hạ giá mình xuống rồi. Why would you reduce your self-worth for a bite of food, for a drop of water? Tại sao mình hạ cái nhân phẩm, cái phẩm giá của mình vì một cái hạt cơm, vì một cái giọt nước được? Why would you do that to yourself? How can you look at yourself in the mirror? Agree or disagree? Đồng ý không? Right? It's so fundamental. Why would you degrade yourself? So now you're hungry, you beg for food, and tomorrow you're hungry again, you beg for food again. Ngày hôm nay mình đói mình xin đồ ăn, ngày mai mình đói tiếp, mình xin đồ ăn tiếp. So every day you what? You depreciate yourself, you degrade yourself for the sake of food. Mỗi ngày á, vì cơn đói, vì cơn khát mình từ hạ giá mình. What kind of life is that? Sống như làm cái gì? Why would you live like that? Huh? You should go into fasting. Come to Blue Mountain and fast for a few days. Thay vì như vậy ơi, Lưu Sơn Tự mà vậy đó, mà tuyệt thực, nó còn có lý hơn. Instead of degrading yourself. Make sense? Number 3, why would you not seek condition? Tại sao mình không có cầu duyên? Why would you not seek condition? Mình không cầu duyên, tại sao vậy? You're selfish. You're seeking condition because you're so selfish. Cái vị cầu duyên là cái vị quá ích kỷ đi. You think of yourself. Mình cầu duyên, mình cầu cái lợi cho mình. Quá ích kỷ. You're too selfish. Okay? All right?
Đồng ý không đồng ý? What it has to do with left home people? This is talking about any human being. Nếu nói là người tại gia hay là xuất gia, bất cứ cái người nào cũng vậy. Agree, disagree? It's not always possible. But depending on your level of wisdom, không phải ai cũng làm được đâu. Tùy cái trí huệ quý vị. Depending on what else? Your level of. Ngoài ra cái trí huệ quý vị còn dựa vào cái gì nữa? Level of blessings. Tùy cái phước của mình. Alright? Instead of begging, why don't you accrue blessings? Thay vì mà quý vị đi xin xỏ, cầu cạnh người ta, tại sao quý vị không đi tạo phước đi? Không phải nó có lý hơn. Better you go create blessings instead of using your blessing by begging. Mình xin cầu đó, mình cầu người ta, mình xin xỏ người ta là mình dùng cái phước của mình. Mình tạo phước không phải là mình lợi hơn hả? See, people are confused, are upside down. They said, if I beg for $1, I stand in a street corner and put a sign up there, you know, way mountain, under remodeling, please help. Mình đứng ở góc đường nói trời ơi, cái Quy Sơn Tự đang tu bộ, trời ơi, không dùng đi khổ quá. Okay, and you know, and people, some people would, you know, hey, $1, hey, take it. Okay, you do that. You using your blessing. Người ta mà cho mình, ta bố thí cho mình mất phước. Whereas instead of spending time to, stand in a street corner and exhausting your blessings, why don't you instead go in a hospital, okay, and volunteer. Thay vì mà đứng đó mà xin xỏ tiền, chạy vào cái nhà thương mình làm chuyện từ thiện, làm cái giúp đỡ, làm cái gì, làm một cái việc từ thiện, làm một cái chuyện bố thí, do charity work, practice giving. You're creating blessings instead of using up your blessings. Thay vì mà xài cái phước của mình tạo thêm phước. It's a lack of understanding of life, how to live. Cái nào thiếu cái căn bản hiểu biết của cuộc sống, làm sao sống, ý nghĩa cuộc sống. Có người mà đòi giàu đó, đòi thành công đó là đang xài cái phước của mình. The people who seek wealth, who seek fame, who seek success are actually exhausting the blessings. There's no need to seek. Đâu cần cầu đâu. Yes? Yes. Create conditions, 化缘. The monks create conditions by begging for food. Alright. Hóa duyên là người xuất gia đó, người ta xin xỏ đồ ăn khất thực để tạo cái duyên với cái người dân nước lạ. Okay, the left home people go and beg for food because they want to create conditions with those with whom they have no affinities. To help them later. Yeah. Now these left home people, all these people, and they have to pay them back. Yes. So when Buddha asked the monks to go beg food every day, is it because those people are higher level
No, not really. Many of these monks are much lower level than lay people. At the time, Yeah, yeah. The Buddha has a lot of disciples. Most of them are very low levels. but then he asked him to pray conditions still for later. Yeah. Okay. All right. Okay. Next. Number no. So then and then随缘不变随缘. According to condition will not change yet according to conditions. Tự nhiên bất biến thì nhiên. Okay. Meaning that no matter what happens, tùy duyên là whether the conditions are favorable to you or unfavorable to you. Tùy duyên có nghĩa là nếu cái duyên đó, cái hoàn cảnh đó, conditions meaning the circumstances, things that happen to you, whether you meet with favorable conditions or unfavorable conditions, nếu cái hoàn cảnh nó có lợi cho mình hoặc nó xấu cho mình hoặc nó tốt cho mình. Okay, you don't change, không có đổi. What are you not changing? Không đổi cái gì? Your faith. No, that's later. You should review the lectures. Yeah. You don't change your principles. Okay? You don't change your value system. Bất biến này, bất dù cái hoàn cảnh nó sao nữa, tốt hay là xấu, mình không có thay đổi cái lập trường của mình. Okay? Cái chủ nghĩa của mình. Alright? And then不变随缘, bất biến tùy duyên. What does it mean? Bất biến tùy duyên nghĩa là sao? My God, time is up again, sắp hết thời giờ rồi. Last night was 2 hours, tối hôm qua là 2 tiếng đồng hồ. Hôm nay sắp 1 tiếng đồng hồ mà chưa nói được. I still go over the same thing. Vẫn hơn 1 tiếng đồng hồ, sắp tới 1 tiếng đồng hồ mà vẫn cho cái gì mới đó. Bù biên suy duyên, bất biến tùy duyên nghĩa là sao? What does it mean? That is what? Actually, this refers to, another way to explain it, refers to your state of unmoving suchness. Bất biến là có nghĩa là nói về cái bản tính của quý vị, cái thể tính của quý vị, cái cảnh giới của quý vị. Nó không có biến đổi. You're in a state of unmoving suchness, trong cảnh giới mà nó không động của cái chân như của quý vị. And yet you still are able to accord with condition. Mặc dầu như vậy vẫn có thể tùy duyên được như thường. What does it mean? It means that you are capable of, quý vị có thể, you are at the level where you are able to sit in samadhi. Quý vị trong cảnh giới quý vị nhập định được. Okay? And yet you're able to go to distant places. Quý vị nhập trong định mà quý vị có thể bay cái cõi khác, cái chỗ khác. And accord with condition, tùy cái duyên người ta. For example, ví dụ. For example, Amitabha Buddha, Ngài A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, Amitabha Buddha. Anyone heard of Amitabha Buddha? Ai nghe A Di Đà Phật chưa? The Buddha. That Buddha right there. Phật này, this one is right here. Okay, the Buddha here. That Buddha.
My favorite Buddha. Okay. Climbing condition with the Buddha is a good thing. Trust me. Thầy gặp Phật thầy phan dương ngay lập tức. Cười tít thò lò, tít mắt, hít mắt lại. So the Amitabha Buddha, you know what he does? He's right now sitting in meditation in the Western Bliss Pure Land. Hiện bây giờ Ngài A Di Đà Phật đang ngồi thiền ở trên Tây Phương Cực Lạc. And yet, his disciples in the Pure Land, mặc dầu như vậy, mà những người đệ tử trong cái Tây Phương Cực Lạc, they all see him speaking Dharma to them. Mà họ thấy ở người dân Tây Phương Cực Lạc, thấy Đức Phật A Di Đà đang giảng pháp cho mình nghe. You know, cool. All his disciples are seeing him speaking Dharma. As soon as they finished meditating, open their eyes and say, I wonder what Amitabha is doing. And then they see Amitabha speaking Dharma to them. Họ đang tu xong đứng dậy, niệm Phật xong đi lại Phật xong đứng dậy. Hỏi biết bây giờ không biết Đức Phật đang làm gì. Đức Phật hiện ra ngay nằm giảng pháp cho con nghe, cho mình nghe. Isn't that cool? And yet he's in Samadhi, mặc dầu đang ngồi định, nhập định. Mà cái người học trò thấy Đức Phật đang giảng pháp cho mình nghe. So he's sitting in meditation, in chant, okay? And yet his disciples see him speaking Dharma to them, teaching them. That is meant by不變隨緣. Cái đó là ý nghĩa của bất biến tùy duyên. Dễ sợ không? Cái này cảnh giới dễ sợ lắm. This is a very high level in Buddhism. And also people in the Saha world. This has happened in a different world so far away called the Western Bliss Pure Land. Cảnh giới thầy mới kể cái vị đó là cảnh giới bên Tây Phương Cực Lạc. Bây giờ cảnh giới ta bà mình sao? What about in our world, Saha land? Okay, where we are right now. Where is Amitabha Buddha? You see them coming. Họ thấy mình chúng sanh ở đây mình thấy Phật cầm cái đài hoa sen đấy. They see the Amitabha Buddha bringing a lotus days over and say, would you like to go to the Pure Land with me? Rồi Đức Phật nói nè, con có muốn lên cái đài hoa sen về Tây Phương Cực Lạc với Như Lai không? We see him coming, thấy Đức Phật tới. And you know, the Buddha doesn't even say anything. Thực ra Đức Phật lúc mà đem cái đào hoa sen tới không nói một tiếng gì hết đó. But you hear, he's sitting there, he's standing there, with this aura of compassion and kindness and compassion. Ngài đứng đó với một cái hào quang của cái từ bi. Không nói một tiếng nữa. Mà tâm mình nghe, tâm mình nói, con có muốn đi về Tây Phương Cực Lạc đó là không? And yet you hear in your ears, would you like to go to the Pure Land with the Buddha, with the thus come one? Đấy. Dễ sợ không? This is a state of numero uno. This is a state of Buddha. Cảnh giới Phật như vậy đó. Bất biến tùy. Cái duyên mà cái người ta tới chín rồi, Phật sẽ tới cứu độ cho. So he says, he may be in Samadhi, he may be meditating. But when the condition you have with him mature, you see him coming to rescue you, to save you. Đức Phật á, đang ngồi thiền, đang ngồi trong nhập định. Mà khi mà cái duyên quý vị có với trong quá khứ Đạo Phật mà bây giờ nó thành thục rồi, quý vị sẽ thấy Phật tới cứu quý vị, giúp đỡ quý vị. Why do you need to climb a condition? Vì đâu cần phan duyên làm cái gì? Create conditions with him. Tạo duyên với Phật đi. Đúng không? So when these conditions, these seeds mature,
these causes mature, then He'll come and take care of you. Why do you have to be greedy? Why do you have to seek? Đâu cần cầu làm gì, đâu cần tham làm cái gì, đâu cần phan duyên làm cái gì. Chỉ tạo duyên với Phật, ngày nào đó Phật sẽ tới. So you only simply create. You want to go to the Pure Land, create a lot more conditions with Him so that they mature, more of these mature quicker. Yes? Cái gì muốn gặp Phật thì cứ tạo nhiều duyên với Phật hơn, để nó thành thục sớm hơn, nó lẹ hơn. Chứ chỉ còn năn nỉ làm gì mà mình nịnh hót Phật cũng chả có lợi. If you kiss up to Him, it serves no purposes. It's not to your advantage at all. Yes? All right? Bảo định của mình san ta宗旨, bảo định ngã môn tam đại tông chỉ. So, bảo định, ôm chặt. We embrace it tightly. This translation, this is my English is horrible. I couldn't find the exact word to describe this. Cái này là Ngài Thiền Hoa Ngài dạy là ôm chặt nó luôn. Cái tam đại tông chỉ nó ôm chặt trong cái tâm huyết của mình, trong cái lòng của mình luôn. You hang on to it. You hold tight to them in your heart. Don't ever let go. Không bao giờ xả hết đó. Never. That's what he's saying. Never let go of these guiding principles. Put them in your heart, để trong tâm của mình đó. So that is part of you. Nó thành cái bản tính mình luôn. Becomes your nature. Yes. Questions? Yeah, that's better than this. Or this is better? But the other one is better. But the best thing, the best explanation, I don't know how to translate into English, it's very simple. My master says, it should be close to your heart. You hang on to it. Okay? Cái Ngài Thiền Hoa dạy rất là giản dị. Cứ bị ôm chặt nó đi. Don't let go. Like you hang on to your baby. As if you're afraid that he'll fall. Nhưng mình ôm chặt cái con của mình, tại sợ nó rớt ra. Okay? That's what it is. That's kind of mindset. Cái tâm mình phải như vậy. I know, you adhere firmly to these principles. Yeah, that's good. Why do you adhere? It's about placing in your heart. Nó trong cái tâm của mình. Here. Bảo tinh. Ôm chặt. You hold tightly. Ôm chặt nó luôn. Yes? We should change these things. The English here sucks. It's embarrassing. All right? You understand? Any questions? It's very simple. Hold it tightly. Don't let go. Don't ever let go. All right? Your wife might divorce you, but you let go of these three principles. Vợ mình nó ly dị, mình cũng ôm chặt cái này như thường. Ba cái tông chỉ này như thường. You're hungry and you're hungry and you're thirsty. You still hang on to this. Mình đói, mình khát sắp chết tới nơi, mình ôm chặt cái này. I don't care. I'm not letting go. Yes? Next. Tiếp tục. Sở minh quay phổ sự, xá mền vi Phật sự. Renounce our lives to do Buddha's work. We mold our lives to do fundamental work. Oh my God, this English is really sucks. Zhao minh wei bẩn sự, chân minh wei sân sự, chánh mền vi tăng sự. We observe the proper livelihood to do the Sangha's work.
Okay, it's talking about you renounce, you let go, you renounce, you sacrifice our lives to do the Buddha's work. Mà nói là mình sẵn sàng hy sinh cuộc đời mình để làm Phật sự. So far so good. Why? Tại sao hy sinh cuộc đời làm Phật sự làm cái gì? Why? Why would you want to sacrifice your life to do the Buddha's work? Tại sao quý vị nên sẵn sàng hy sinh cuộc đời mình? Okay? Hy sinh cuộc đời mình để mà làm Phật sự. Why? Because it is the most beneficial thing, the most meaningful thing you can do with your lives. Tại sao mình hy sinh cuộc đời mình xả bỏ cuộc đời mình để mà làm Phật sự? Tại vì cái việc làm được như vậy, cái Phật sự là cái chuyện mà nó có lợi nhất cho quý vị có thể làm trong cuộc đời này. This is the most beneficial thing you can do with your life. The most, by far. Không có cái gì mà nó quý bằng cái này. Most advantageous. Lợi nhất quý vị có thể có được. Có thể làm được. Yes? This is coming from my master's wisdom, not mine. Cái này là cái trí huệ Ngài Tiến Hóa. Ngài thấy được như vậy. He sees that. Alright? And then he says, Trao minh huệ bẩn sự. Mình tạo cái mình để mà làm cái bổn sự. I'm not quite sure what he means by here. Thầy không hiểu cái phần này, thầy không hiểu là cái tạo cái mình là cái gì. What do you think? Cái vị nghĩ sao? What do you think? What does it mean to you? It's not clear to me. This is the Chinese part. I don't quite get. Cái phần này thầy không hơi mơ hồ một tí, mít tí. Anyone? Huh? What does it mean to you? Yes. It could be like, do you have to do what is proper, what God's want? That's the third one. Yeah, the third one, the chân minh is the proper livelihood. Okay. We have to change our lives to basically mold ourselves to do what God or what Buddha wants us to do. And God wants us to do too. Yeah. Yes, because it says you have to mold your life, our life. You have to shape yourself to change it to. For example, you live in a place where it's poverty. You have to change your customs in order to help those people. Why are we molding it? Why do we say molding? Tại sao mình nói là mình tạo mình? Tại sao tạo mình? What does it mean? Because I think it means you have to change the you have to like relate or to like change how you're living. Anyone Chinese? What is the the fundamental work? Cái bổn sự là cái gì? What does it mean to you? Anyone Chinese help us out here, or Korean or something, or Japanese? Có ai giúp được cái nghĩa bổn sự với là tạo mình? It's not clear to me. I'm not, my background is not Chinese, so I'm not clear this trao minh and bẩn sự. I don't know. Cái tạo mình với bổn sự thầy không có rõ. I'm not clear. I'm not sure I understand it. To be honest with you, yes. It depends on your own ability, your own bit of whatever you choose to do. So you choose to do whatever
if you want to make yourself a Buddha, then based on whatever you choose to do, like for example, I want to be cultivated. Then I choose, like, I come over here, I go to look for a master, I use my own ability, find out the condition for me to make myself a good Buddhist. Okay. Yes. Yes. Anyone? Yes. 정량 is like one of the eight 팔 정도? The eighth path, it has no Zhang Ming. That's the number 3. We're talking number 2. Zhao Ming. You're trying to find the Chinese character. Nghĩa là sao? Anyone understand this? I'm asking for help. I'm not clear about what he means by this Zhao Ming bẩn sư. Bẩn sư, I don't know what it means. Thầy không hiểu cái bổn sự là gì, thầy không biết. I don't know what he refers to that. Sống như thế nào đúng trong cái đạo với là cách mạng gì cái bổn sự mà để cái gốc của mình là thành học được cái tâm của mình trí tuệ sao con nghĩ bổn là cái gốc. What do you think? Cái mình nghĩ sao? Cái gốc của mình là tâm bồ đề chứ là. Cái người hiểu tiếng Tàu, unfortunately we don't have any Chinese scholars, and I hear a good definition from some person with Chinese background. But I like to hear more other opinions. What does it mean? Huh? Yes. My thought for this in this particular sentence is original 我在本来的事。本来的事. Okay. All right. What does it mean? What is 本来的事? What is it? To me, is the kind of work that matches with our human nature. I admit ignorance. I'm not clear about what this means because I don't know what Bẩn sư is and Zhao Ming is. Okay, thầy nói thật thú thật thầy không hiểu cái bổn sự là gì mà thầy tại cái chữ Tàu thầy I don't understand the Chinese character Bẩn sư nor Zhao Ming, thầy không hiểu được hai cái chữ đó. And no one ever, it's never clear to me. Yes. When we say 本事 I'll just explain 本事 for you. 本事 means like if you could become a monk today, you are the artist. That's depending on your own 本事, your own ability. Whatever you choose to do, that's your asset. Okay. That's 本事. If you could make it to this position, that's what your own ability or whatever the asset you have to make yourself to be in this high position. That's what we normally use 本事. Bổn sự. Okay. So could it be interpreted as your life mission? No. Whatever asset you have. Oh, your innate ability? Whatever you put everything, just like today you are sitting at the mountain temple as an artist and able to give Dharma. That's your own ability. Whatever that you chose to do, like your intelligence, your hard work, everything that you chose to do and to create this fortune, that's your 本事. And you have to 造命. Dharma means to create your life, to make a life, to create literally self to create this life. Why don't you say just 尽力做本事? Why do you have to be 造命? 尽力 different. 尽力 just means you're trying your own best ability. You mean I can try my best ability, 尽力, but I will not be able
Dharma. No, Zhao Ming. What does Zhao Ming mean? To create. To create this life, this whatever life, that whatever role that you choose to your life, your way, to create, just to create. I'm beginning to see that, but still not clear to me. I gotta explain to you the Yes. 造命为本事。 Uh-huh. You are the one that sit over there. You are 造命为本事，就是这樣。係嘅，cái bản mệnh của thầy ngồi ở trận đó là cái bản mệnh của thầy. Yeah, you are the picture, somebody can see it. Okay, it sounds good to me, but I still don't understand. Yes. So, according to some Korean research, Mm-hmm. so that the first two Chinese character Mm-hmm. means like you know, like if you don't cultivate, your destiny is kind of like created by the karmic relationships. Mm-hmm. That means like you create your destiny, meaning that you the first Chinese character is kind of fabricated or create. So according to this research, it says that you create your destiny. Yes. It says from the BRBA website, Yeah. 照命 it says 命由我立，福自己求，祸福无门，为人自造。 Again. Hmm? Mày còn nghĩ người tu xuất gia tại gia gì phải tạo cái mạng sống chánh mạng mình bằng giới luật để làm bổn sự mình gì là phát triển trí tuệ và cứu độ chúng sanh. Cái bổn sự là cái gốc của người tu tại gia xuất gia cũng giúp đỡ sanh phát triển trí tuệ của mình. Mà sống làm sao để làm chuyện đó bằng cái chánh mạng, bằng cái sự sống chánh là bằng cái giới luật, không có phạm vô sát sanh trộm cắp tại gia nói dối. Sống làm sao để mà không phạm Yes. chánh mạng. What is it? What Zhao Ming and Ben Shi? What's Ben Shi? What is Ben Shi? 这是说不顾生命的拼了命留学和不休息的要来做为佛教的事。造命之学就是说的命由我立，福自己求，祸福无门，为人自造的。为人什么？为人自造。自造。自造。造。造命的造。Okay. If that's what you do, if that's what you're driving at, we're talking about maybe let me offer with all your input theo mà cái lời mà giảng của quý vị đó. I see all you make sense. Quý vị đều có lý hết. Is that let's talk about fundamental work. Bần sự. Okay. What is bần sự? Fundamentally, should be our work? Is it to make more money? Làm nhiều tiền hơn? Bản lãnh hả? Or your ability? Bần sư, what does bần sư mean? Bản lãnh hả? Really? Is it bần sư means in your own ability, your innate ability?
It means really your ability, Bần sư, your own ability. Take it out of the content and just say those two words on its own. It is your own. What if you have no ability? That's my problem. Then 没有本事。对。 No ability, then you don't get to become a Buddha. You don't get to accomplish. You have no ability, then why do you have, you know, what? If this teaching here is not for the people who have no ability. Chẳng nếu như cái Ngài Tiến Hóa chỉ dạy những cái người mà có bản lãnh thôi. He's only teaching, this is only for those who are competent, who are able. I beg to differ. I don't think so. I interpret that as not, it's like whatever a person choose to do, whatever they can do. Not just enable. Yes, sir. Yes. Because I think everyone has everyone has an ability. So I don't think Buddha would say because you don't have an ability, you will never become Buddha or bottom of distribution. Basically, if you don't do anything, if you don't, it includes everything that you do to make the kind of life that you want to have. Này con nghĩ cái nãy thầy mới nói là ôm chặt á, ở định ôm cái vô tạo cái mạng mình gì bổn sự tu của mình á, những lần rất nó ôm chặt để mà tạo cái mạng mình bằng cái đó để mà mình làm bổn sự tu của mình. Còn để nhắc lại stand lên cho nó mạnh lên, cái mạnh lên. Would you accept the Bần sư is not necessarily your innate ability, because then it only applies to the people who are capable, who are able. I disagree with that. Yes, it's not just innate ability. Thầy không tin là cái này là bổn sự, là cái bản lãnh của mình. Tại nếu bản lãnh của những người mà dốt nát chà, mấy người mà ta không có bản lãnh sao mà ta tu bây giờ? Mà thường không dạy những người như vậy, đâu có. I don't think so. Thầy không nghĩ như vậy. I disagree. Okay. Let me offer to you that it's not your innate your ability, but it actually your fundamental line of work, which is cái mà bổn, cái mà căn bản, cái việc làm căn bản của mình là gì? What is your work? Your fundamental work. What is it? Căn bản việc làm của cuộc sống mình là gì? To help others. Never mind about saving living beings. How about just helping others? You buy that? Yes or no? The people who say, my life is about helping myself. Đại đa số người ta, chúng sanh nói là cuộc sống tôi để mà tư lợi cho tôi. Yes? And my teacher says, no, it's not about benefiting yourself, helping yourself, but it's about helping others. Should be your fundamental duty, your fundamental work. Thầy tin Ngài Tiến Hóa nói là nếu cái vị giảng cái này, thầy giảng cách khác, thầy nhìn cái này, cái bổn sự cuộc đời của người là phải giúp người khác chứ không phải tự giúp. The fundamental work of any being, any human being is to help others. As many others, as much as possible. Cái bổn sự của người là giúp càng nhiều người càng tốt. Đó là bổn sự của mình, chứ không phải là tự giúp mình. Nó đi ngược lại cái cách nhìn của người thế gian, là tôi cầu cái lợi cho tôi phục vụ cho tôi. We're serving ourselves. Where the fundamental work should be to serve others, to help others. Okay, that's how I see it. Fundamental work here is the fundamental work of any person is not about helping yourself, but it's about helping others. Start first with your family,
then your friends, you keep on expanding. Bắt đầu á, mình giúp bằng cách nào? Là mình quên mình đi, mình phục vụ cho gia đình mình, xong phục vụ cho bạn bè mình, họ hàng mình, càng ngày nó càng rộng ra, nới rộng ra. That should be the fundamental work. Not about elevating yourself like Richard. That's not fundamental work. Không phải là mình tự tìm cách mình làm tổng thống để mình nổi tiếng, mình hơn người ta. It's not about becoming famous, becoming better than anyone, but it's about helping others. Agree, disagree? That's what he's talking about, I think. It's not about skills. Thầy nghĩ là Ngài Thiên Hóa, ý Ngài Thiên Hóa như vậy, chứ không phải là nói về cái bản lãnh mình đâu. Okay? Agree with that. Okay, let's assume you agree with that. You agree that the life purpose is to help others. Mấy cái vị chấp nhận với thầy, cái bổn sự con người mình là giúp người khác. Then you do it by giao minh. Thì mình giúp người khác bằng cách nào? Bằng cách tạo mình. What does giao minh mean? Let me propose this. Thầy đề nghị như vậy. I kept the word mold. Thầy giữ cái chữ tiếng Anh đó là uốn éo con người. Okay. You mold if you want to help others. What is the best way to help others? Muốn giúp người khác thì cách tốt nhất giúp người khác bằng cách nào? How? How? Yes. First, you have to learn to help yourself. Help yourself. What else? Bắt đầu tự giúp mình. And then what? Get married? Have babies? What? Your own abilities, okay? You hone your skills. Mình giúp mình xong mình tạo cái mình tập cái tài. Zhao Ming, yes. You mold yourself after the people who succeeded in helping others. Mình nắn cái cuộc đời mình theo cái mẫu của những người đã thành công giúp người khác. Cái đó là cách giúp người hay nhất. You find yourself a role model. Using today's language, you find yourself a role model and you try to imitate that. Mình tìm một cái gương mẫu, xong mình bắt chước và làm như vậy. Yes? Yes. Master, I think it's connected. First you renounce your life to do the Buddha's work, and then you mold your life to do the fundamental work, and then you observe the proper livelihood of the Sangha. So it's like 1, 2, and then 3. You agree? Okay. You cannot. See, people say, I want to help others. But how are you going to help others? Nếu cái vị tin là mình nên giúp người khác, thì làm sao mình giúp người khác bây giờ? Cách nào bây giờ? Cách nào tốt nhất giúp người khác? Bằng cách bắt chước những cái người đã thành công giúp người khác rồi. So, I propose to you, and this is very Mahayana, by the way. This is very, very, very Mahayana. Okay? You pattern, you mold your life, you pattern yourself, you imitate the great success. Bắt chước những người đã thành công lớn rồi, bắt chước người ta. Theo con đường đó, you walk the same, you tread the same path. Bắt chước con đường. Why do you have to reinvent the wheel? Tại sao mình phải bắt đầu chế lại tất cả mình phải mò đường làm gì? Người ta đã vạch cái đường. You see, the patriarchs, the great bodhisattvas, the great personalities in the world have created a pathway already. Why do you have to create a new one? With unproven track record.
Tại sao mình tạo con đường mới mà không biết có thành công không thành công? Why do you have to? Đâu cần đâu, it's not necessary. Personally, I prefer to imitate. Cá nhân thầy thích tìm cái người giỏi mà hay nhất mình có thể tìm được, xong bước trước người ta. I would personally find the best person, best role model I could find, and then imitate that, pattern myself after that, study that person, and see how I can mold myself after that pattern. Yes or no? So for example, ví dụ, how do you mold yourself? Làm sao mình tạo mình bây giờ? How do you mold your life? By how have I been molding my life? Trước giờ làm sao thầy nắng cái mình bước trước với nhau. Tông死不攀缘, 餓死不化缘,穷死不求缘, không phan duyên, không hóa duyên, không tùy duyên. Nó rằng làm hoài làm không được. I still fail at these three principles. Làm hoài không được cả đời. My life I still can't do this. Vẫn làm chưa xong. The ideal is so high, it's so broad, it's so profound. You still fall short. Quý vị thấy không? Cái lý tưởng nó cao, nó sâu quá đi. Tại mình làm cả đời mình làm vẫn chưa được như thường. Still can't do it. After 20 years, still can't. Still fall short. Way short. Yes? Cái tạo mình, thầy thấy là mình bước trước. Theo cái tiêu chuẩn, người hay hơn mình, người có trí huệ hơn mình. So you mold your life. You pattern yourself after your role model, who is far better than you. Yes, sir. But is that dangerous to blindly follow someone? Absolutely. For example, let's say that you think that's the best person. Yes. You could follow, but it's not. Yes. So I have disciples who used to look up to Ma Zu. Taiwanese, yeah, Taiwanese deity, you know, yeah, the Taiwanese deity, yeah, because what happened is the Taiwanese who live, they live on an island, so they go to the ocean a lot. So when they're in trouble in the ocean, they pray to Mazu, and she came and rescued them. And that's why a lot of people believe in her. Mazu, sorry, okay? Okay, it worked. They pray to Mazu. Is it Mazu? Yeah, Mother, Mazu, okay? Mazu, mẹ mẫu, okay? Sorry. See. Huh? Huh? Di hậu, huh? Yeah. Mã chủ. Ma chủ. Wow, thiên hậu đó nó. Okay? The one that saves people on the sea, yes. Yeah, it's a goddess, it's a spirit, yes. Hồi đó con coi trên mạng truyền thuyết Mã Tổ, thành ra cái mẫu lương này. Yeah. Cái Mã Tổ của chồng mình. Cái là Mã Tổ lương, còn mấy nhà Mã Tổ nó khác nhau. And there's so many of these goddesses and spirits and so forth. No, because I got confused. Because you were talking about the Chan one, someone said Sứ Thấu and Ma Chu. That one, I got them confused with the one that you mentioned. yeah, me too. I'm always confused too. Yeah. So people believe in this deity. People believe in the things, and it's funny because even though they surpass these deities, they still believe in them. They still believe in God when the samadhi level is higher than God's. But then again, I still don't understand why to follow a master. Let's say you have a master, I'm not sure you do. But if you follow a master... I don't have a master. I'm my own master. If you follow someone like that, it's not better to just follow your own to follow Buddha,
because he's the perfect master, as I used to say. The Buddha is dead. This is the teaching of his master. This is what he's coming out with from his master. Why, this gentleman, he says, why would I want to follow? Isn't it dangerous to follow someone? Câu này ông nói, nếu mình mù quáng theo một cái người đó không phải nguy hiểm sao? Isn't it? It is dangerous. So who do you follow, sir? Me? Yes, who do you follow? Yourself? Pretty much. Pretty much. See, that's what he's getting at. He says, why do you trust someone else you don't even know, you never met? You only heard of the name. Ma Zhu, Ma Zhu, Ma Zhu. Whatever the name is. Why do you hear a name and you believe in it? You never met that person. Okay? I hear you. That's what he's saying, right? You're making fun of us. But it's okay. Shame on you. Ở quê chúng ta nói tại sao mà tên là Mã Tổ. Những cái tên mình quan trọng mà chưa bao giờ gặp hết mà cứ vẫn ghi một cách mù quáng. I agree with him. Thầy đồng ý ông này. Tại sao? Why would you believe it? Please tell me. Huh? Tại vì có ba cái Mã Tổ đó là bên Thiền Tông, Mã Tổ đó là bên gì? Bên Đậm, bên Đống, còn cái Mã Tổ không biết Mã Tổ gì nữa, nó có ba. Đủ. The three of them, yeah. That's not counting Hải Trinh, not counting Lưu Sơn Diễn, not counting, Sai Ba Ba, not counting so forth. Biết bao nhiêu người. Huh? And he says, what he means by why would you believe in someone else? You should be believing yourself. Ý ông nói là cái việc tin người ta làm sao mà tin bằng mình được. Hmm? Yes, sir. We ourselves are still already. Still the conclusion of What? we have to follow the person who wiser than us to tell us that this is the thing. We all live in our own. Let me paraphrase him, sir. Let me paraphrase him. Okay? He's saying, I be as polite and diplomatic as I can be. Only the confused believe in himself. That's a very paraphrase. Thầy mới nói, chọc ông này, thầy nói, tôi xin lỗi ông trước nha. Nhưng điều á, thế giới chúng tôi đó, những cái người mà mê muội mới tự tin thôi. Okay, it is a lot more dangerous to believe in yourself than believing someone who's better than you. Yes, I agree with that actually. But I still don't understand why we believe in that, why follow a human being. I'm not sure what I'm getting to, but I just don't feel comfortable when someone follows another human being, even if he's better than yourself. For example, I object to this. I object. Don't you want to follow Richard? why? Why should I follow him? That's what I'm saying. Why should I follow anyone? I could play my own path. 教命为本师，本来上一件事。I agree with you. Have it your way. So you're doing exactly the same thing. You're saying, if I believe in helping others, you say that I will mold myself, I pattern myself to a role model, and that role model could be myself. Nothing wrong with that. Okay? It's the same teaching.
He says, if you feel that this you yourself are the best role model for yourself, then mold yourself after yourself. It still applies. You see that? It still applies to your doctrine. You agree? This is so beautiful about this teaching. It's so ingenious because it even makes sense to you. Right? Oh. Even makes sense to confuse people. Just kidding, just kidding. Để chọc ổng á. Để nói là bây giờ nếu ông tin là giúp người khác á, thì ông có quyền làm gương, theo cái gương một cái người hay. Nếu ông nghĩ mình hay thì mình có quyền làm gương chứ mình có sao đâu. Thì cái câu này vẫn có lý với ông như thường. Sao mà thêm chọt thêm một câu nó nói cái pháp nó cũng có lý, chuyện người mê muội luôn nữa. Isn't that how beautiful it is? It covers all the bases. If you feel that someday, right now, when we're younger, we say, I believe in myself. I believe in my brain power. I believe in my knowledge. I believe in my intellect. That's fine. Okay? Because that's the best thing I know. But that should not preclude you from molding yourself in the future after someone who's better than you. It does not preclude, right? You're still open to that, yes? No. This guy is tough. I thought I would sneak it in, but he holds his fort so tight. Bao định. Yes. Bú biên随缘. Cái này là bú biên随缘. If it works for you, there's nothing wrong with that. Okay? You should have to follow your own morals, your own principles, your own, whatever you were brought up with, good morals and principles that you have in order to... Yes, yes. Because you are a better brother than I was. And when I was brought up, I didn't know about phan yuan, hua yuan, and qiu yuan. Honestly, in my upbringing, my entire life, my entire intellectual training and everything else, no one ever taught me about not climbing on conditions, not creating conditions, and not seeking conditions, ever, my entire life. I think life teaches you. Life really teaches you that lesson. Life itself teaches you that lesson. No. Meaning you teach yourself, not life teaches yourself. You decide about this. I'm trying to tell you, I'm not as smart as you are. Therefore, I could not even come anywhere near this kind of principles as a guiding light. Huh? I'm not smart either. Boy, are we in trouble. Think about it. For example, I used to be Catholic. I'm going to say that right now. You used to be Catholic. Yes. So you used to believe in God because God's better than you. Now you think you're better than God. Oh, he dares not to say that. He dares not to say that. I will make a U-turn about that one. You got him again. I will never touch that subject. Okay. Because I used to believe that, I still believe actually, no one can be better than God. Mm-hmm. No one, literally. So how can I be better than God? And I'll be... Mm-hmm. Says who? Says who? You said something very absolute. What do you base your absolute beliefs on? What proof do you have? My own morals, my own beliefs, my own principles. So I cannot believe I could be better than God, even if God exists or not. If you meditate, you practice jhana, someday you see that God
is not the highest person. You see it for yourself. You don't meditate, you can believe anything you want. But the meditation, Chan meditation, is a technique, way of life, a methodology that enables you to verify the things you hear, to check your prior beliefs. Wouldn't you like to know? Wouldn't you like to double check yourself? What if you're wrong? There's always a possibility. Logically, you could be right. You could be wrong. Right? Could be neither. Right? You could be neither right nor wrong. 4 cases. You assume that you are right. You are not including the other 3 possibilities. That's rather dangerous. Okay, so Chan is a way of practice where you actually see who God is, what He looks like, how tall He is, how big He is, how handsome He is, how many wives He has, how many sons He has, how many crown princes He has. All right? So, that's in Buddhism, we simply don't say things. In Buddhism, we say things, and then we tell you, why don't you do this to verify that the Buddha did not pull your legs. And all the people who follow the Chan, who practice Chan, to perfection, who accomplish Chan, okay, they all said, what the Buddha taught is correct. They wouldn't change a single word. And he's one of them. We have a lot of people like that. More than you can ever imagine. So the Buddhist challenge is do it. Practice Chan. Okay? And you see that you begin to understand more, you see more, okay? And you open your mind more. Okay? And you'll be able to verify everything we told you. Everything. And if we lie to you, then you you'll be able to see that if I lie to you, I will fall to the hells. I can't escape it. Why would I lie to you? Why would the Buddha lie to you? Why would he lie to us? You see those people, the people who lie to their disciples, to their students, they fall to the hells. And the students who believe them go down there with them. It's verified. Okay? Anyway, it's just a Buddhist thing. It doesn't matter. All right. Where are we? The time is up, right? Of course, time's always up. Where are we? We are talking about 照命为本事. I feel that just inclusion, because I probably hope that next time, tomorrow, I have more information about this thing. But my guess is that if I were to interpret this sentence here, if I'm forced to interpret this sentence here, I would say
the fundamental work is to help others, as a person is not to help himself. A human being, fundamental work is not to help himself or herself, but it's to help others. And the best way to help others is to follow a role model, choose a role model, and pattern your life after that. Ok, thầy giảng cái này, nó tóm lại cái phần này đó là tạo mình vi bổn sự, có nghĩa là cái bổn sự mình là mình giúp người khác. Cuộc đời của mình là phải để giúp người khác, chứ không phải để ăn uống no nê sung sướng. Fundamentally, our life is not, our life's work is not about to enjoy ourselves, to indulge ourselves, but to help others. Okay? Thì muốn làm cái bổn sự đó là phải giúp người khác đó. Bổn sự mình là đi giúp người khác, chứ không phải tự giúp mình. Thì muốn giúp người khác mà cách hay nhất là mình theo cái gương mẫu, cái người mà có trí huệ hơn mình, người giỏi hơn mình. Chừng đó thôi. And then you mold it. So you find someone who's better, let's say Gandhi, you feel wider than you, mold yourself after him. And you find someone better than Gandhi, mold yourself after the person. You don't say, mold yourself after me. Mold yourself to better suit your purpose. Because the reason that you're able to see, when you see you helping others, and you see, oh, I see Gandhi as one role model to help others. He helped his entire country. Okay? It's an incredible achievement. I'm not sure the way I go about, I can say if I can help people in my country, my own countrymen. So maybe I pattern myself after that type of lifestyle. And then eventually you see, wait a minute, helping my countrymen is still not enough. Maybe I want to help the Nazis too. Okay, so then you find another role model that will help you, that is good at doing that. And you keep on molding your life, pattern yourself after people who are successful. That's what he's saying. Thành ra cái lời dạy này nó rất uyển chuyển. Mình thấy mình hiểu, mình giúp người ta thì mình thấy cái người mà có cái khả năng giúp người khác đó, hay hơn mình bước trước người ta làm như vậy. Khi mà làm được như vậy rồi thì mình thấy như có cái trường hợp khác mà người ta còn giúp nhiều cái rộng lớn hơn nữa, thì mình bắt chước cái người kia, người khác hay hơn nữa. Thành mình cứ đổi hoài, mình cứ bắt chước, càng ngày nó càng vi tế, càng khéo léo hơn. That's all. All right? Okay, we stop here tonight. Thank you.